Hôm nay mình sẽ review cho các bạn phim Đối mặt sát nhân. Jill Conway là một phụ nữ trẻ ở Portland sống với chị gái của mình, Molly nghiện rượu. Một năm trước, Jill bị bắt cóc bởi một kẻ giết người hàng loạt. Kẻ đã bỏ rơi cô trong một cái hố trong rừng, nơi cô tìm thấy hài cốt của một người. Khi kẻ bắt cóc xuống hố để giết cô, Jill đã có thể đâm anh ta bằng một khúc xương và trèo lên dây và trở về với gia đình. Tuy nhiên, cảnh sát đã không tìm ra cái lỗ và phát hiện ra rằng Jill đã bị đưa vào viện tâm thần vài năm sau cái chết của cha mẹ cô. Tin rằng vụ bắt cóc chỉ xảy ra trong đầu Jill, họ khép lại vụ án. Một ngày nọ, sau khi đi làm về tại một quán ăn, nơi cô và người bạn Sharon được một khách hàng quen sắp chuyển ra khỏi thị trấn hào phóng cho tiền tip, Jill thấy Molly đã biến mất và không thể liên lạc với bạn trai của cô, Billy. Biết rằng Molly sẽ không rời khỏi nhà khi Jill đi vắng và cô ấy có một bài kiểm tra quan trọng vào ngày hôm sau, Jill tin rằng người đàn ông đã bắt cóc cô ấy hiện đã bắt được Molly và đến đồn cảnh sát để nhờ giúp đỡ. Nhưng xa dần và thám tử Erica bác bỏ những lời nói của cô ấy và hứa sẽ xem xét vụ việc sau vài ngày. Nhưng Jill tuyên bố rằng khi đó thì đã quá muộn. Trước khi cô ấy rời đi, thám tử mới Peter kéo cô ấy sang một bên và nói với cô ấy rằng anh ấy tin cô, đưa cho Jill thẻ của anh ấy trong trường hợp cô ấy cần giúp đỡ. Billy gọi cho Jill và nói với cô ấy rằng anh ấy đã không nhận được tin tức từ Molly và cô ấy đã không xuất hiện trong kỳ thi. Jill tra hỏi những người hàng xóm của cô ấy và phát hiện ra một chiếc xe tải của thợ khóa đã đậu trước nhà cô ấy vào lúc nửa đêm và bấm còi nhiều lần. Sử dụng mô tả của những người hàng xóm về chiếc xe tải, Jill tìm thấy công ty mà nó trực thuộc và đi đến đó, nơi cô hỏi người lái xe tải cũng là con trai của chủ sở hữu công ty về nơi ở của Molly. Anh ta nói không biết gì về nó, và Jill giả vờ rời đi để đột nhập vào chiếc xe tải, nơi cô tìm thấy biên lai cho một cửa hàng kim khí và băng keo. Cô ta chĩa súng vào người tài xế và buộc anh ta tiết lộ rằng anh ta đã cho phép một người lạ tên là Digger thuê chiếc xe tải vào đêm hôm trước. Con trai của người thợ khoa báo cảnh sát và trung úy Jay ra lệnh cho Power và Londale bắt Jill vì cô ấy phải chịu trách nhiệm pháp lý và không được phép mang súng. Hood cố gắng thuyết phục Jill gặp anh ta để anh ta có thể giúp cô ấy, nhưng cô ấy tin rằng đó là một sự sắp đặt để Power và Londale có thể bắt giữ cô ấy nên đã từ chối. Trong khi đó, Jill đến cửa hàng kim khí và biết được từ người chủ rằng Digger đang ở tại một căn hộ tồi tàn ở địa phương tên là Khách sạn Hoàng gia. Jill đến đó và biết được từ một người hàng xóm tên là Jim và đột nhập vào căn hộ của anh ta, nơi cô tìm thấy thêm băng keo, thức ăn cho vật nuôi mà cô được kẻ bắt cóc đưa cho, và diêm từ quán ăn nơi cô làm việc. Jill đến thăm Sharon và biết rằng Lapointe là người cho tiền tip vào đêm hôm trước. Sharon cho Jill số điện thoại của anh ấy và cô ấy rời đi. Trên đường ra ngoài, cô ấy bị cảnh sát phát hiện và truy đuổi đến một con hẻm, nơi cô ấy trốn thoát và trở về nhà Sharon, nơi Sharon miễn cưỡng đồng ý cho Jill mượn xe của cô ấy. Jill sau đó gọi điện cho Lapointe, người xác nhận anh ta là kẻ bắt cóc cô ấy và ngụ ý rằng anh ta biết Molly đang ở đâu. Anh ra lệnh cho cô vào sâu trong khu rừng để tìm ra sự thật. Jill phớt lờ lời cầu xin của Power và Londale, những người đã tìm thấy chị cô ấy thông qua Billy, và mạo hiểm vào rừng, nơi cuối cùng cô ấy tìm thấy cái lỗ. Lapointe chui ra từ một hốc tường nhỏ mà anh ta đào gần đó và ném Jill vào trong hố, định giết cô bằng con dao mà anh ta khoét từ mảnh xương mà Jill dùng để trốn thoát, nhưng cô ta đã rút súng và bắn vào ngực anh ta. Jill trèo lên và buộc Lapointe tiết lộ rằng Molly đã ở dưới nhà của họ suốt thời gian qua, và anh ta chỉ lợi dụng chị cô để dụ cô vào bẫy. Sau đó, cô ấy đổ dầu hỏa xuống hố và ném một chiếc đèn lồng xuống hố và thiêu sống Lapointe trước khi quay trở lại thành phố, nơi cô ấy đoàn tụ với Molly và nói với cô ấy rằng Lapointe đã chết. Jill sau đó nói dối cảnh sát rằng tất cả chỉ là trong trí tưởng tượng của cô ấy. Họ rời đi, và ngay sau đó, Jill gửi một nhắn ẩn danh về nơi tìm thấy cái lỗ, cũng như những bức ảnh về các nạn nhân của Lapointe mà cô ấy đã tìm thấy gần cái lỗ. Boseman gọi cho Power và bảo anh ta mở lại vụ án,